Hello anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với kênh của mình, Lô Thế Gà đấy. Rồi, ngày hôm nay thì chúng ta sẽ tiếp tục với tựa game Atomic Heart để tìm xem là cái set robot ở đâu. Hình như buổi hôm qua nếu mà tôi nhớ không nhầm thì là chúng ta làm cho thằng ấy nó bay màu rồi. Cái thằng gì nhỉ? What is your current status, Comrade Major? Thằng I'm thằng detecting a gì ấy? loss of focus Thằng and an Petro. intense surge of Thằng emotion. Petro là My cái thằng mà status? nó lập trình với con I'm robot losing để my tấn công fucking loài shit. người. That's my goddamn status. I failed my mission again. Victor's dead, and I've got his head in a damn jar. And Sechenov thinks No, Comrade Major. I've done a lot of shit in my day, okay? But I've never lugged a not now, okay? Rồi. Nó bảo bây giờ tôi rời khỏi cái sảnh chính đấy. Mẹ, có đoạn cuối nó quay kinh nhanh thế nhỉ? Lokirito nó mẹ đúng giây cuối á, mẹ đúng còn đúng không giây thì mở được. Đấy, đẳng cấp của tôi đó ở chỗ đấy đấy. Đây, nó mở khóa ra đây à? Hôm qua sau khi mà chúng ta hạ cái con robot béo mập mập ấy thì chúng ta đã nhặt lại cái Did you enjoy the show? Thank you. Yeah. Please come again. Come back soon. We're expecting an amazing new batch of robots for your entertainment. The next show will be even more interesting. Please come back here for a sequel. I see you enjoyed the show so much. Please, nó bị to lỗi luôn purchase a đấy. ticket, please go to the ticket booth at the other end of the foyer. Don't forget the snack bar. Please proceed to the bar. Did you leave anything in the coat check room? Please proceed into the restroom. Leave this place! nó chửi tôi luôn kìa. Hôm qua sau khi đánh xong cái thằng đấy, đánh xong thằng đấy này, đánh xong cái con robot béo và cái thằng Petro ấy, thằng Petro nó cũng bị nó tự sát luôn. Là chúng ta lấy cái đầu của thằng Petro cho vào trong ấy để khả năng là bọn này nó định lấy cái dữ liệu trong đầu của thằng đấy. Rồi, bây giờ phải chạy ra ngoài đã. Bây giờ chúng ta phải chạy ra ngoài đã. I'm waiting for you in the Pavlov complex. Everything is ready for your arrival. I'll be there as fast as I can. I suggest using a car to move between the research complexes. There was a surge of sprout activity on the surface. The place is positively overrun with mutants. Right. Mutants. Got it. Is that all? Just one more question. No. Filatova wasn't there. I understand. You didn't find any gold rings on Petrov's body, did you? 2 rings with Beta 1 and Beta 2 engraved on the inside? No, he didn't have anything on him. P3 out. Saving data. How goes it, Sonny? Thằng ấy nó giữ. Still in one piece? Hey, Granny Zena. Long time no see. I've definitely Ôi had té better days, but yeah. bye bạn Guess nha. I'm still in one piece. Did I hear tôi right? You finally got that bastard Petrov. Well, nothing gets by you, huh? Yeah, I got him. Actually, he kind of got himself before I could get him. Don't you worry. If you got his head, that means this'll all be over soon. Then you can get some sleep. Now you're speaking my language, Granny Zena. Mind if I stop by for a cup of tea? Stop by any time, Sonny. By the way, you didn't happen to find any engraved gold rings while you were off chasing after Petrov? No, I didn't, Granny Zena. Petrov didn't have anything on him. Oh, that's okay. You just watch yourself, Sonny. Stop by if you need anything. Why have you deceived everyone, Comrade Major? Petrov gave you those rings before he died. Everyone else is deceiving me, even Dr. Sechenov, and I never saw it coming. On what basis have you drawn this conclusion? I just thought about what Petrov told me. Would you kindly be more specific? Petrov said combat mode was programmed into the bots during construction.
He couldn't possibly have reprogrammed them all himself. Nó It's true, luôn goddammit. này. And why is that? Because Petrov was a pussy. He was a programmer, not a fighter. But these robots know how to fight. He couldn't have programmed them because he doesn't know the first thing about combat. That Natasha was armed with fucking missiles. Where'd it get him, huh? It's a construction robot. Petrov couldn't have armed it with missile launchers. He's not an engineer. He couldn't have hacked into the robot plant and started changing shit around. He fooled the central hub and made it think innocent people were an invading army. That's it. So why would a construction bot have built-in missile launchers, huh? Why would a civilian Drofa have a damn railgun? Or an owl a machine gun? The signs are everywhere. Just like you said. Different perspectives. Unfortunately, after analyzing your logic, I am forced to draw the same conclusion. Especially since your suspicions are more justified than you know. What do you mean? Exactly that. Listen to this recording. What duty are you referring to, Comrade Sechenov? Do you even realize that if the Americans find out that your robots can be switched to combat mode, I guarantee your project will be dead in the water? To my profound chagrin, I failed to pay sufficient attention to the phrase, robots can be switched to combat mode. I took it as a colorful expression Molotov used to cast dispersions upon Dr. Sechenov. But it's clear that Molotov was speaking literally. The Politburo knew from the very beginning that Soviet civilian robots had a combat mode. The Atomic Heart Project. Petrov wasn't lying. Sechenov and the Politburo want to conquer the U.S. and the entire world. So what are you going to do now? Think. Charles, why does everyone want those rings so bad? You mean the beta connectors? Because they work, but are also considered not to exist. So nobody can prove they're out there, not even Collective after the launch. Especially not Collective after the launch. For Collective, anyone connected via the beta connectors will simply not exist. But they'll be able to see Collective. Yes, all of it. A person with a beta connector will not be able to influence Collective from the inside, since they won't exist for Collective. But they will know about everything that happens inside it, just like any officially connected human or robot. But can't an officially connected human or robot disconnect from Collective if they want to? They can just take their thought device off, right? I believe so, yes. You believe so? So you're not sure? Or is there something you're not telling me? I have no data, Comrade Major. But no one can stop a person from removing his or her thought device. It's worn on the head, not implanted in the skull. That's good, I guess. Ơ, vội quá, nhanh không vậy nó gọi địch ra đấy. Vậy nãy mải đánh nhau tôi không nghe thằng này nó đang nói cái gì vậy, nói lắm thế. Úi dồi ôi, vậy đằng trước nó không điều quái thế. Đằng trước kia đông thế. Petrov, that sick shithead, that fucking truth lover. Screw him. So much blood spilt just because he made the sprouts mutate. I highly doubt that Petrov had such a result in mind. He is not a geneticist or a plant breeder, and could not have foreseen all the consequences of the malfunction. Then why the hell did he do it? So many people are dead, and the ones with sprouts for heads had to get killed twice. First by the robots, then by me. Morally speaking, Petrov's action cannot be justified. We are in complete agreement in that regard. Fuck Petrov, he's dead. I feel bad for all those people. I stayed in the service after the war to stop this kind of thing from happening again. And now... You have my sincerest condolences for all that has transpired, Comrade Major. Ui, con mẹ sao thế này? Ui mẹ. Có thêm con này nữa. Ui, kiểu gì? Ê, sao số khổ thế? Thôi đừng đuổi nữa thôi. Đống này rồi còn anh đuổi nữa gì em đây nhá. Ui mà nó đuổi ngay này sao anh ạ. Khi vào cái polymer đúng không? Ồ, mắt của nó.
Điều chứ. Charles, no one can force somebody into collective, right? Petrov was wrong about that. Not entirely. What do you mean, not entirely? If I'm not a member of collective, how can collective find out about me? It's quite simple. Let's say you walk past a robot. The robot identifies you as a human, but you are not wearing a thought device. The robot fails to receive mental commands from you in response to its queries. So it realizes I'm not in collective and tells the others about it. Then what? They'll start giving me shit about it? Essentially, yes. But I can just put my thought on, walk past the bot and do everything I'm supposed to do, then take the thought off, right? Essentially, yes. Then why is everyone so hot and bothered about the rings? I can't say for sure. Perhaps it's an issue of convenience. Thought devices need to be reconfigured every time they are put on. A ring can be taken off and put back on without inconvenience. There's gotta be more to it than Con that. đéo đủ người để chơi hai con này. Cái nào khác của bọn này không? Ôi rồi ôi về. Charles, the U.S. is constantly introducing sanctions against our civilian robots. Why do they do that? Do they suspect something? The U.S. government clearly has certain suspicions, or at least concerns. Yeah, it's their job to be concerned about their country's security. But they don't have any hard evidence. That means they don't really have a leg to stand on, right? Indeed. That is precisely why Petrov caused the malfunction. Right. He wanted to show the world that our Civibots have a combat mode. Fine. But the Americans don't know that. So what are the sanctions for? The American government is using the sanctions to find a middle ground between the needs of the capitalists and the growing discontent of the working class. You mean American working stiffs want to get our bots banned because they're taking their factory jobs, and the capitalists want to get more free robots so they can get rid of all the workers once and for all? Quite right. The American government is feeling pressure from both sides. So the sanctions remain moderate without banning robots entirely. They merely set quotas on importing them. So why does the Soviet Union give a shit? Who cares if the Americans sanction us? They're the ones stopping themselves from getting rid of the war. Phil, anything must have struck backbone. Về bọn này đấm đau thế. Why is it so dark? May là cái con đỏ đỏ nó chạy đi rồi ấy. Không chết. Nó không vào được đây em ạ. May không. Ui. Chạy cả vào đây ạ. Đây, đến được cái giường bệnh rồi đây. Gì đấy? Ui mê. Vòi phun nước, phun ra máu ấy các bạn. Vãi cút. Gì đấy? Sao vậy thì nó hiện hình cái con đỏ đỏ? Charles, what is this place? I mean, what is this complex even for? The Pavlov complex is the origin of all of Facility 3826's biological innovations. Unique experiments are conducted here, involving everything from breeding new species of farm animals to developing new space exploration technology. Outer space? You mean they make moon rovers here, not Chelomé? Space exploration is about more than just vehicles. A spaceship and rovers will of course be required,
But what then? What about after humans reach the Red Planet? You mean they breed animals from Mars here? Among other things, yes. In addition to breeding new species of animals suitable for Martian conditions, Soviet science is looking for ways to bolster man's ability to exist on Mars. So what, they're gonna give us gills so we can swim in gas oceans? Gas oceans are on Jupiter, Major. Mars features low temperatures and lethal hurricanes. But you're basically correct. The capabilities of your species have yet to be fully studied. So the latest medical breakthroughs, new life support systems, all came from here. Indeed, Comrade Major. So many geniuses worked here for the good of all mankind. And now they're Con gone. gì ấy? Con gì bên kia ấy? Rú kinh lắm. Authorization. Major Nechayev. Đây, tôi đang tích tiền để tôi lấy cái patet này này. Cái patet này ngon. Đam to. Please select the desired 144 à? Chắc là tăng cho cái nhân vật ấy. Con kẹp nát kia kìa. authorization. Major. Tôi phải lấy ít máu ạ. Hết máu rồi. Dynamo này là cái gì thì không biết. Sữa đặc này. Tên lửa Fatboy này. Đạn MP này. Thôi lấy máu thôi. Rồi. Bơm máu ấy. Rồi. Saving data. Có máu biếc là. Ui. Một cái cây thì sao về cục thế. Còn chưa phát nổ. Bring it on! Về cậy về càng lúc càng đông. Ôi trời. Rồi. Bây giờ lao vào mồm đấm nuốt. Này thì mới đỡ làm sao được. Nghe vẻ dưới sao ấy. Cái này tạo ra lắm con đấy. Như kiểu nó nhổ đi hết trứng thì thôi. Ui dưới kia con ấy kìa. Dưới này đông lắm. Khả năng tôi sẽ xử nó từ xa lại. À. Chiếm thân xác người khác à? Con này láo thật đấy. Cầm súng bắn cho nó tòe cái mỏ của nó đi đã.
nổ đấy. Ui. Gọi đàn gọi đống lên. Gọi đàn gọi đống lên. À, nó gọi con to rồi kìa. Con đấy phải bắn vào lưng đấy. Gì đấy? Ui. Thôi nó gọi ra mấy con kia để đi hút thằng khác à? Tầm này cầm súng để chơi luôn. Nhiều đạn mà. Vì cái game này cho đạn khá là nhiều. Lút đạn đấy. Mấy cái hòm này nó hay có đạn này. Lút hết đạn đi. Chắc xuống dưới thôi. Tôi nghĩ bên dưới có mùi ấy. Đây nó vào mở cái đường kia. Cây láo gọi đống đệ ra. Không có đâu. Chết luôn rồi, vãi cả cút rồi, béo yêu kiểu gì. Mê. Không có kịp mẹ nhảy ra kìa. Ôi. Ôi rồi ôi. Ô. Không thiếu đạn nhé bạn nhé. Các bạn chỉ cần ngoan, mình sẽ cho từng bạn ăn kẹo đồng. Bắn này chắc nhấp từng viên luôn. Còn con nữa đến này.
Bọn em được cái bắn vài cái là hẹo. Mà đông thế. Lô blue đua đấy. Mấy con này đông. Ui. Ô kìa, mẹ, cắn đau thế nhở? Hiểu kiểu gì vậy mẹ? You're one sick motherfucker. Nhanh vào đây đập mấy cái này. Nó mỏng. Này lên hết đấy. Where the fuck did you even come from? Đông như chịu luôn. Ôi đông thế. Đấy. Con đấy vậy chết thì hết bao nhiêu đạn được. Đoạn này kiếm dễ không? Kiểu đi vòng vòng quanh đây là cũng một đống đạn rồi. Nó nổ.
kia vẫn còn đấy, chưa hết đâu. Đấy, vẫn kịp nhập vào được. Ô. Chắc là về lưu phát anh cái bạn vậy không bị chết phát thì nhục. Saving data. Rồi, đổi sang súng súng này bắn đi. Để cho súng kia có thời gian hồi đạn lại. Mẹ nó vẫn nhập vào kịp kìa. Vào đây, vào đây. Ôi, người chết nó vẫn nhập được vào. Càng lúc càng đông ấy. Đông hiếu chịu được ạ. Chắc phải đi tìm người. Hạ cái rễ của nó. Hết đẻ trứng. Vẫn còn à? Gần cho phát vào mồm toe cái mỏ phải ra luôn. Trước khi vậy nó bay màu nó vẫn kịp gọi thằng này ra. Sức sống của nó mãnh liệt thế nhỉ. Trên kia tôi phải mở cái này đã. Có đâu. Cái gì cuối cùng? Gào ấy này. Ui, hình như còn con gì ấy. Ở đâu bên này tường sao? Ui, cốt à. À đúng, lê quanh nhá. Vậy sợ chơi BD gì đấy. Nó này. Này thì mày bị búp ra này.
Này thì mày bị bút ra rồi, tao xem mày bao nhiêu máu. Tao xem mày bao nhiêu máu. Này thì mày dính luôn. Dính luôn đây kia vợ mày. Xem mày bao nhiêu máu. Đây. May thế. Đấy. Ngon đấy anh em ạ, tôi đỡ phải đánh nó. Lại là vodka kiểu game vậy. Ngon vãi, đỡ phải đấm nó. Gì ấy? Từ mở cái này ra đã. Rồi, có cửa thông rồi này. Tôi lên ấn lưu phát, ấn lưu á. Tầm mẹ bây giờ là không có mấy anh em gì hết, ấn lưu đã tính tiếp. Saving data. Rồi, ấn lưu muốn làm gì thì làm. Kia. Ui lại con kia nữa kìa. Hay là lửa? Hay là lửa đâu? What are you gawking at? Ô, cái máy kia nó không xịt thằng này à? Đúng rồi, quật nó. Đấy, phải thế chứ. Máy này không biết tôi... Ui dồi, bị nó quật. Dường như tầng trên tôi chưa đi hết sao á. Đi cho hết đã, không tí đấy. Bỏ phí tầng nào ấy. Đây, tầng này nãy chưa đi này. Ui. Đông của chúng tôi à? Đông của chúng tôi à? Còn bao nhiêu con nữa? Dũng cừu à? Ô, mày lên đây, con này khôn đấy. Xem một cái tổ ở đâu.
này là đi tìm người khác để ký sinh này, đi tìm người khác để ký sinh này. Mẹ cái bọn suốt ngày chỉ ký sinh người khác thôi. Ui, bắn hết cả đạn này cơ á, ghê vậy. Rồi có cái ngày tôi bắn là hết đạn này. Không sao, tí nữa về kho lấy. Kho tôi vẫn còn cả 1000 viên. Ôi rồi ôi. Đứng đấy. À đâu, nó đánh được mình kéo đánh được nó mới kinh. Gì đấy? Now. Ui, đông lắm. Cảnh xét ra robot á. Hiện là chưa có anh em ạ. Bắn mãi gọi là không chết vậy. Có quả bom ở đây thì quá tuyệt vời luôn này. Cả đạn thôi. Hết đạn. Đã thế vậy thằng to chết rồi đúng không? Bọn mày chỉ là test view thôi. Tả sung hữu đột luôn đây kia bạn. Cho chúng nó biết ai mới là bố ở đây. Cho chúng nó biết ai mới là bố ở đây luôn. Cho chúng nó biết ai mới là bố ở đây luôn. Ai mới là bố ở đây luôn. Cảnh nhét một lũ sau một đứng ngắc à. Ôi rồi ôi mẹ, đấy thì mặn quá. Mà tôi nghĩ là chắc là bọn này nó tân tiến thì chắc nó cũng phải tự biết điều chỉnh anh em ạ. Rừng cây à? Fuckers gave me the shot anyway. I quit the academy to escape the experiments. Đúng là bị nó đánh cho vậy. I was the one Rút doing mỏ the kia. experiments. How dare they experiment on me? Cái này nó làm gì ấy? Nó cắt à? Lô liêu phun. Chắc hết rồi. Pha dọn dẹp của tôi vậy, dọn dẹp đến con cuối cùng luôn. Từ từ xem cái thằng kia nó nói gì không. Dễ rồi. Ôi rồi ôi mê. Thôi mời game nhá. Chị nằm mẹ quéo qua queo ra rồi. Mời game.
I quit the academy to escape the experiments. I'm a doctor. Chị nằm queo ra cho anh em đấy. Của anh em Tất. Thôi lên tầng 2 đâu. Trước khi vào đây tôi về tôi hùi máu cái đã. Cho chắc anh em ạ. Về lấy đạn đấy. Bắn hết cả đạn rồi. Tốn dã man. Please select the desired procedure. Cái gì mà tôi cởi quần. Rồi, 360 viên à. Thêm ít đạn shotgun nữa. Rồi, thế là đẹp. Please select the desired procedure. Ô, vẫn thiếu 4 cái nữa. Mẹ đen thế nhở. Thiếu 4 cái nữa để tạo cái pastet này. Đen thế. Đây, có vodka luôn đây. Vodka của anh em đấy. Saving data. Con này chắc khả năng là làm chậm nó. Không bị gì đấy à? Ôi lựa góc chạy ra thôi. Nhanh lại không trước khi. Trước khi về nó đẻ trứng. Tell me, Comrade Major, based on your professional and personal experience, would our civilian robots in combat mode really be able to complete the Atomic Heart project? Yeah, they could do it no problem. If there were plenty of bots at all the military bases, headquarters, and launch sites, and nobody expected them to attack, they could take the American military by surprise. Đấy. Just like they did to the soldiers here. What a shame. The world just recovered from a war, and now there will be another. Well, it's not really so bad if you think about it. What do you mean, Comrade Major? If Comrade Sechenov and the Politburo want to take over the US and even the whole world, they won't fight regular people. But civilians do perish during combat operations. You know all about that. If the robots are programmed not to kill civilians, they won't attack civilians. You're a robot, Charles. You should know all about that. I'm a robot? In a sense, I suppose you're right. A robotic glove? What? Neuropolymer gloves won't take orders from Collective? It depends on the glove. Some will, and some will only be able to obey their carriers. I digress. Civilian robots will receive the order to activate combat mode from Collective, and whoever sets Collective's policies will easily be able to order them to kill anyone at all, including civilians. Why would they kill civvies? They're regular workers, farmers, scientists. Shit. So that's what they want the rings for. And what's that? You can take your thought device off and disconnect from Collective, but a bot can't. That means your own robot housekeeper will drag your ass back into Collective at the drop of a hat. They want the rings to put on their own robots, so they'll only listen to them. Correct. Ô, mẹ nó ở dưới mà nổ được tên. Lỡ có cái lỗ trên tay trái thì nổ. Đấy lại cái ý nghĩ về độc đáo gì đấy.
đấy, vậy phải cho phát là thâm vào mông rồi đấy. Bọn này cứ phải thâm vào mông thế nó mới chịu cơ. Lút hết đấy, lút hết đấy. Quả này về khả năng là tôi nghĩ là đủ tạo cái rồi đấy. Ui, có lên gắt đấy. Nghe súng đã biết là mạnh rồi. Lên gun thì chắc là mạnh lắm. Lên gun là toàn kiểu dạng súng kiểu phá tanh ấy. Thấy bảo mấy khẩu ý là chuyên dụng để bắn thiết giáp. Bắn quả này toe cái mỏ hỗn của nó luôn. Chạy sang bên kia. Ơ? Vậy thế này cho tôi sang đấy kiểu gì? Ui, bơi à? Hát dởm lắm, hát được đâu mà hát. Píp, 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 píp. Úi dồi. Ơ mi xoay lại đi bạn ơi. Ấy được rồi. Lại cái gì nữa đây? Ôi rồi ôi, nam hay nữ đây? Cái chỗ này sản xuất người nhân tạo hay sao anh em ạ? Ui, còn vậy đừng bảo là con này nó phi ra nữa. Ui này, thế này là hơi nhiều đấy. Mở nhanh lên. Trời ơi, bên phòng bên này bất ổn thế. Ui, bên phòng bên này bất ổn lắm anh em ơi. A complaint. Fine, we'll deal with it. Ô ngon, có phòng lưu luôn. Có phòng lưu đã thế quay lại đấm Saving luôn. data. Có phòng lưu rồi sợ gì nữa. Không còn gì ấy. Ôi rồi ôi, ôi rồi ôi. Ôi ôi, con này à? B, em xin lỗi, em xin lỗi.
Cút đi. Đừng vẫy cút được mẹ, con này kinh lắm. Thôi, tải lại cái đoạn lưu này đi. Vãi cả giái à mẹ. Ai ngờ nó đứng ở bên Ý. Ui mày. Gì ấy? Ủa mày đánh xuyên tường à? Ồ. Làm gì được nhau? Ủa? Gì ấy? Ủa? Đừng có đem cái chừng xa. Ủa? Con này nó... À đủ. Rồi. Đéo chơi với nó nữa anh em ạ. Mẹ vãi cả cướp. Không biết là trong đấy có cái đồ gì không mà mẹ sao khổ thế. Sao trong đấy có đồ gì nhỉ? Trong đấy nó có đồ gì xịn lắm à? Sao mấy con này mặn thế? Sao lại vừa con to kia lại còn vừa con này nữa? Kiểu gì? Bye bác nhé. Em té đây. Nó mặn quá anh em ạ. Tư vấn gối ôm waifu á. Waifu là gì mới được? Là cha nào? Nó bay kinh thế nhỉ? Ui. One sick motherfucker. Mấy con này. Jeez, what's that smell? Trai gái cũng được, hình nào cũng được á. What? Waifu này lạ lắm. Ôi mẹ, còn con này nữa à? Rụng nó xuống dưới này nó có bị cái xe nó đập không? Xe đập hộ anh các em ạ. Cái xe kia đập hộ tôi cái.
anh em ơi. Vãi cực vứt ra mẹ kinh cơ. Yếu dù kiểu gì. Please select the desired procedure. Đấy, đủ tài nguyên rồi, plus test đây. Tạo cái này đây. Xong rồi tháo cái ấy, tháo cái kiếm đang cầm. Đây, tháo cái này ra. Phải nhét về kho mới được tháo à? So, what will it be made? Cái gì ấy? Ô, đừng mở cái này nhá. Đi đâu đấy? Ô, mày cái điều gì đấy? Đừng mà nó nhổ vào phòng nữa. Không sao, may tôi cũng lưu ở đoạn đấy rồi, thế nên là vào đây là coi là chắc nó loát lại, đỡ bị ăn đấm nữa. May mà vào lưu ở đấy, mẹ không chạy lại đoạn này thì bắt nhục. Authorization. Major. Rồi, dùng cái plat test thôi. Cái này ngon đấy. Đây, tôi sẽ tháo dỡ cái ấy ra. Ơ, là cái gì đấy? Lại nữa. Vãi cả cút đợi vậy. Đâu rồi? Nó ở chỗ nào đây anh em? So, what will it be, Major? Khổ éo chịu được vậy. Vào đây. Mà con kia nó ở chỗ nào mà sao nó đánh ra đây được nhỉ? Mấy con lợn kia ở đâu ấy? Authorization. Major. Để im cho tôi phải up cái dao cái. Đây, tháo dỡ thôi. Đây, tôi up cái dao lên đã. Dao này ngon hơn. Đây, đòn chí mạng đây. Gì đây? À đủ. À, tăng tốc độ tụ đòn. Còn cái này là tăng một đòn đặc biệt. Thôi tăng tốc độ tụ đòn thôi. Cái tính khi nào lấy vợ á? Cái này thì không biết anh em ạ.
Khi nào duyên đến ấy. Rồi, thiếu cái ấy. Khả năng tôi tách tiếp cái này ra đi. Rồi, khi nào cần thì tôi lại áp lại. Ấy, ngon ngay. Cái gì phi bu lỏ ai mà lấy á. Đấy, quả vậy tay dựa đây vậy mắc pinh rồi. Rồi, chắc là lấy thêm ít máu. Tôi hết máu rồi. Đây, lấy viên vừa nữa. Đạn chắc phải lấy một tí, đạn MP thì hơi nhiều. Trong khi đạn shotgun với cả đạn súng trường thì đang gần hết rồi. Rồi, thế này chắc được rồi đấy. Saving data. Cái này chém từ mình khét lắm. Này tự làm, anh tự làm chứ ai làm. Nhưng mà nó đang có một cái lỗi gì. Nó đang có cái lỗi gì liên quan đến vote. Thì anh đang phải check đã. Mơ đánh cắn đau đấy. Tất nhiên là mất tiền rồi. Mẹ nó nổ ghế vào đây đau quá. Để nhóm ra luôn. À, hóa ra con lợn là nó nổ. Hóa ra mấy cái máu là do con này. Sao đông thế? Ôi, mày tha cho tôi cái. Hai anh ơi, anh đuổi dai như là đỉa vậy. Nhiều lên không lên đây. Cái này rồi sao vừa nói xong. Ôi rồi ôi. Mày đuổi sát đi không chịu được ạ. Mày không có thời gian để mà. Ok. Két. Và nó hộ cái nhá.
Ui rát chết. Con kia hình như sau một hồi nó đuổi tôi, nó bị lạc trôi ở đâu rồi ấy anh ạ. Đây trong cái kia nó hút rồi. Đâu? Vào đây, vào đây. Quật nó hộ cái bạn ơi. Đúng rồi, đấy, thế. Đúng rồi, đấy. Mãi đỉnh. Anh em thấy chưa, mẹ chiến thuật mẹ dùng mẹ robot để hạ cái bọn tạo ra từ robot. Mà con kia đầu ấy nhỉ? Trên tầng sao? Nó bị kẹt vào đâu rồi ấy? Chạy ui kinh vãi. Hóa ra từ nãy là do mày tạo ra. May quá, không có con kia ở đây tung hoành ngang dọc. Vậy nên nó đuổi kinh vãi. Tôi đang nghi là con đấy nó bị cái bánh xe này nó đập bắn vào góc lát rồi. Như nó bị cái bánh xe bắn đập vào góc lát rồi. Càng tốt, đỡ phải đánh nó. 100 mắt á? 100 mắt thì chưa có, nhưng mà 100 view thì có rồi. View thì mỗi khi anh em cũng ủng hộ có view mà. Mọi khi cũng toàn 100-200 đấy. I've got better things to do. Cái gì đây? Cái gì đây? Chui ra đây. Mấy cái bộ lông dâu này thôi gì. Ra hết đấy. Ui không, thôi. Có con pilot ở trong ấy. Thả ra phát nó cắn nó thấy mẹ luôn đấy. Xin chị Kỳ sớm đi à? Thôi, cứ lưu vậy.
Không biết up được súng không? Access granted. Đây. Khẩu súng của chúng ta cần nâng cấp lên. Chắc là phải nâng cái khẩu này lên. Cái khẩu này đam bé ta. Nòng súng này. Tăng tốc ngắm rồi à? Giảm độ giật à? Vậy không có băng đạn này em ạ. Hết mẹ cái ấy thôi. Đã đủ. Thiếu cái ấy rồi. Rồi. Cơ bản là cũng ấy rồi. Cũng thêm đồ. Gì đây? Hơi thiếu máu để. Vậy quả nãy có cái kia ngon quá. Tả sung hữu đột ở trong. Chắc là cất bớt đi. 270 viên thôi. Saving data. Cái kiếm này chém đau thật đấy. Đó, mấy game này chơi thì không sao. Ui gì ấy. Ui ui. Địa ngục mới à? Đâu, mấy game này thực ra là cái cốt truyện của nó thì chúng ta cứ chơi là chúng ta sẽ biết thôi. Đại làm sao nữa, tôi đọc tôi vẫn hiểu, nhưng mà về cái đoạn ở trong ấy, nó nói mấy cái kiểu thuật ngữ chuyên ngành ấy, éo hiểu gì cả. Đến cả mình đọc mình còn không muốn đọc nữa, là kiểu nó liên man ấy, lan man ấy. Còn nó bảo đi đâu làm gì thì chúng ta biết hết mà. Bây giờ mới căng này. Rồi nó gọi mấy con này ra. Cho mấy con này đi hết á. Không tí nữa phải ốp kiểu đấy thì ai mà đỡ lại. Bữa nãy chết ở dưới khoanh chỗ nào có đi. Đấy, con này ra này. Đấy, cái này có phải đơn giản thôi. Phải lục người luôn. Hôm nay thức từ sáng á. Á đủ, hết vậy. Xem thằng nào nhiều đạn hơn. Ê!
Nó có định mẹ cứu lại thằng kia mới kinh chứ. Nếu ai cho chuyện đấy. Tao đánh khổ đánh sở để mày gọi nó dậy. Để mày gọi nó dậy. Ha. Không có đâu. Không có đâu. Đánh khu đánh sở mới tí rồi hồi sinh lại thằng kia. Không để ý phát đấy là thôi, cụ đi chân lạnh toát rồi. Còn gì nữa không? Ê, bạn ơi. Ai cho bạn làm cái điều đấy? Hóa ra trong này có một cái à, mẹ bảo sao từ đấy giờ mày cứ bị ăn mẹ báo. Từ đấy giờ bị báo vị trí hóa ra là do mày. Rồi, nghe vậy bây giờ mới hết rồi. Rồi, bây giờ lút xem có máu không. Bây giờ mới được lút. Đông thế. Có sữa đặc này. Sữa đặc để làm gì ấy? Ăn đủ. Ui uống ngon đấy. Sữa ông thọ à? À hồi máu từ từ ấy em ạ. Tôi thì tôi không hay mua gối ôm hay là figure. Đến nãy là chắc là sữa ông thọ. Ôi, nhiều đạn phết đấy. Ố, đoạn này nó bảo tôi đi nào đấy. Dày cửa à?
À cái cửa có ấy. Ngon ngay. This is fucked. Sechenov is a decent guy. How can he let this happen? An army of bots, killer mutants, thousands of innocent victims. No matter how you slice it, the facility's to blame. Authorization. Major Nichaya. Vậy upgrade được cái gì không? Đây, cái này up rồi này. Giảm tiêu hao năng lượng này. Máy phát EMP à? Cái dao là tôi up ra nhiều nhất. Dao là xịn lắm rồi đấy. Đó. Múc. Tìm đường đến trung tâm phân phối à? Gì đấy? Lễ hội pháo hoa. Ui, ui, ui dồi ôi mày. Over here, you little fucker! Come to Papa. Ô! Mẹ sao thế nó càng bắn nó càng bệ trơ ra nhỉ? Yếu hiểu kiểu gì? Dị vãi! Ôi lấy thêm máu à? Nãy quên không lấy máu đấy. Đây, toàn đạn shotgun thì làm ăn cái gì? Ui trông thế mà cái đạn này của tôi nhanh hết thế. Đây cỡ lớn này, cỡ vừa này 2 cái đi. Cỡ nhỏ 1 cái. Rồi. Vậy nãy ở trên nó có một đống con ra vậy quả đấy. Nhắm ngờ tới trường hợp đấy. Xuống đây. Mau đây. Một phát vào mồm luôn. Một phát vào mồm luôn. Một phát vào người luôn. Một phát vào mồm luôn. Một phát vào mồm luôn. Một đồi thông 2 mộ. Này thì lên trần này. Lên trần nhà này. Hai con chim thăm na ấy, thăm nêu á. Chưa gặp anh em ạ. Đang đợi gặp đây. Cái điếu gì vậy ở đây đây?
rồi. Kẹp. Cứ ghi là sister atomic first là có hay sao ấy. Hai con chị em này tên là hai cái này nó chỉ gọi là sister thôi. Kiểu đúng là mù đó. Mày bây giờ nó không biết đá nữa mẹ. Con lợn này. Đấy, chạy ra đây, chạy ra đây cho mày lĩnh hội mấy cái này, con này xử nó đi anh ơi. Show me what you got. Đập nó đấy. Cái máy kia vậy đúng là bạn của tôi mà. Đông như thế nhưng mà cái máy này là giải quyết hết. Chúng ta cũng nên cẩn thận tránh xa, không nó đập cho cái thì lại bảo vệ tại số. Tôi check xem có đồ gì không đã. Xem nó còn gọi ra bao nhiêu cái xe nữa. Lần này chắc là hết rồi. Gì à? 2 xanh 1 vàng à? Cửa yêu 2 lớp khóa liền ạ. Mẹ tí nữa chơi cả 3 lớp khóa nữa thì thôi đấy. À, chỗ này vẫn có một thằng. Nó nghẹo bố rồi. Vào ấn lưu rồi đã. Không tí nữa toát cái thì lại hỏng hình. Tầm này an toàn là bạn, tai nạn là thù ấy các bạn. Nhỡ một phát thôi thì đúng là Ả Rập Xê Út khóc tướng mán. Dưới kia mở nốt kia đâu. Chỗ này không có đồ gì nữa rồi. Lại 2 khóa, vậy bọn nó thích 2 khóa thế nhỉ?
Phát nữa cơ. Ô, phát nữa cơ. Đến được cái phòng lab vào khủng mới chịu được. Đưa đầu Victor về phòng lab KPH. Đưa đầu thằng đấy về là được. Nó sẽ Victor để thằng đấy tên là Petro mà. Lúc hay là đấy là tên thật. Look at the size of that fucking thing. What is it? The experiments here involve the creation of neuropolymer endoskeletons for various animals. The goal is to allow them to live in hostile conditions on the outer planets of the solar system. Cái ông gì mới bị mấy cái con này That thing isn't gonna nó attack cắn us, đấy is it? này. It's huge. The specimens here currently lack any neuropolymer brain tissue structure. They are nothing but polymer bodies at this time. They cannot move. Still, they're freaking massive. Are they for planets with low gravity? Some are, while others are for planets with high gravity. Research is being conducted for all scenarios. In one of the vats, you can even see attempts to breed an organism capable of living in the oceans of Jupiter. Như kiểu cái này vẫn còn đang thử ấy. Nhỡ nó có lao ra tấn công tùm đấy. Đây, có lưu ấy. Ôi mẹ, yêu lắm. Rồi. Làm gì làm cứ lưu á. Đây. Đưa cái đầu đó vào cho ở đây. Ô, hai chị em này. Đây này, đấy, hai chị em đấy. Lên quốc Anh này, không lại kêu là không thấy chúng nó. Úi dồi ôi, kinh người. I never expected to see Victor like this, in these circumstances. Nó nói tiếng Nga. We used to be thick as thieves, you know. But Victor made too many bad calls. Now look at him. Úi dồi ôi, mẹ quả này cho vào để cho nó tái tạo lại hay sao? Thanks to Dr. Sechenov's brilliance, we don't have to lose all of Petrov's. Ô đây. Đấy, cái đấy. Cái trò tạo con polymer lần trước chúng ta được nhìn. Ô, sao em này đến đây? We'll be able to return the robots to their previous state once the simulation He's procedure already is dead, you complete. creep! Keep your hands off him! Cái gì ấy? Ôi dồi, nó ném lụi đã. Vãi cả cút. Ô kìa. Đừng bảo tạo ra con quái vật nhé. Ui, nó nhập vào ông kia. Ôi như kiểu chúng ta nhớ lại ấy. Chúng ta nhớ lại hay sao ấy. Nhớ lại cái đoạn mà ông Molotov này. Cái gì ấy? Establishing connection. The professor says you haven't slept in 3 days. 3 ngày cậu chưa ngủ. I don't want to know. Cái gì ấy?
sleeping pills, bottle of vodka. Why not both at the same time, huh? Ủa, gì You đấy? know I don't like that stuff. My brain's a fortress. Tôi làm ra. You know, when I was a boy, Ủa, tôi thành ấy vậy rồi. brother was scared of the dark, so my mother left the light on. It helped him. Thứ ánh sáng làm I rắn hate vạn trí tưởng tượng của The tôi. light interfered with my imagination. I didn't like Kẹt mẹ vào đây books thôi. for the same reason. All those colorful pictures. They were real. Ô, thả tôi ra. Exactly. The books in my father's library. Ôi, vậy chơi game không phản kháng được quá. Thế có mỗi Theoretical physics. lát ao thôi mà còn lát Science doesn't try to make the world safer ao or lát, prettier. ao lát. Nhưng mà còn để chơi xong rồi. It just gives us the facts. Ủa, nó kẹt mẹ rồi anh em ạ, tôi I không knew đi what được. I had to train for. And I made another discovery. A monster in the Nó dark. kẹt hay là nó cố tình giam tôi ở đây đấy? It can be studied. A monster in the light wears a mask and is therefore unpredictable. Which makes it dangerous. Very much so. Con bé bộc Moreover, the thả tôi light ra. makes us monsters. Do you understand, my boy? Ở đây rồi, giờ mới thoát được. May I turn out the light? Yeah. Reconstructing illumination. Ủa gì đấy? Sao chỗ này tôi vừa đi vào nội thành này? Ô, mẹ chơi đồ cực mạnh à? Để lên đây được á? Hư cấu. Gì đấy? Có con run gì ngoài ấy? Mẹ chơi đồ quá đà rồi. Đường hoa. Cái gì đấy? Mẹ lú vãi cứt này các bạn mẹ. Ơ, quay về chỗ cũ rồi. Ơ, mẹ lú nước cú ấy này. Cái gì đây? Xem phim à? Cái gì đấy? Gà mổ à? Ủa, nó mổ tôi thật hay sao anh em? À, nó mổ ấy. Vãi. Cái gì đấy? Nước gì đấy? Cái đéo gì đấy? Này chơi game dễ bị tiền đình lắm. Where are you, my love? Ảnh đâu tình yêu của em? Come to me. Come. Yêu đấy.
Mẹ lú điêu cú anh em ạ. My love, find me. Tay tôi thành vậy màu trắng luôn đúng không? Khi nào vào Techcombank á, đang kiếm game tiếp để chơi cùng nhau, anh em phải đợi tí để anh hỏi đã. Nhảy vào đâu? Ô, ô, mẹ lú thế nhỉ? Mẹ, cái đoạn này lú vãi. Để đây hả? Không biết thằng này nó phải chơi bao nhiêu tấn đồ rồi mới được như này anh em ạ. Phải chơi phải mấy tấn đồ rồi mới lú được như thế này. Cái gì đấy? Không hiểu đây là cái gì luôn đấy. Đi tiếp nào. Tôi nghe có tiếng nước mà không biết ở đâu luôn đấy. Trên đầu hay sao ấy? Không làm sao đi tiếp được nhỉ? Không có chỗ trèo luôn anh em ạ. Lô quy tê bốt đi. Không hiểu kiểu gì luôn. How? À, hình như chỗ này có cái ấy đây. Nhảy vào đây không? À! Bây giờ không biết là nhảy vào chỗ nào luôn ý. Ố, nó bắn vào đây à? Đấy. My love. Wake up. Hurry. Wake up. Chết rồi. Lại nhảy mẹ vào không? Lác rồi.
Mẹ chơi mẹ hàng tỷ tấn đồ nó mới mẹ lú như thế này được. Son of a bitch. What the... Charles, where's Larissa? She hid before the explosion. Cô ta đã trốn kịp. So what happened to Stock? Stockhausen was knocked into a vat of polymer by the explosion and is now deceased. You hypocrite. I'm a doctor. I'm a doctor. Some doctor you are, you grenade-tossing bitch. Petrov and Filatova are cut from the same cloth. There can be no doubt about that. Whatever. We gotta find a way out. Vậy cứt rồi mẹ. Nó ném quả lựu đạn chí đấy nhở. Mẹ ném một phát lựu đạn vậy nổ thằng kia bay mẹ vào trong cái thùng, thế là thằng bị cái con kia ăn luôn. Kiểu gì mẹ, chắc con này mẹ quả ném lựu đạn 10 điểm. Major, you alive? No, I got killed by a grenade. I'm so sorry that happened. I didn't want any of this, but none of it matters right now. So what does matter, you crispy-ass critter? We have to meet. You need to see this with your own eyes. I'll show you everything. What do you mean by everything? You trust Sechenov too much, but he's keeping you in the dark. You have no idea what's really going on. You need to see it with your own eyes or you're not gonna believe it. You got that right. I have no fucking idea what's going on. You will understand when you see it. I have proof. I'll be waiting in the Academy of Consequences. The entrance is inside the lighthouse. Trust nobody. I don't. Tối chắc là vẫn chơi nốt con này. Cho nó end đi để tuần sau chúng ta chơi game khác. Không biết là end là không, nhưng mà tôi nghĩ con này sắp end đến nơi rồi. Tôi nghĩ là con này sắp end rồi. Nên là chúng ta chơi cho nó hết đi. Bây giờ chơi một game cho nó hết sạch anh em ạ. Lần trước chúng ta bị cái quả mỗi hôm một game là thành ra là không xong cái gì cả. Why do you have a bug up your ass about those rings, Charles? You said you would make a decision about the rings when the time was right. The time is now. I don't have time for this. Yes, you do, Comrade Major. Otherwise, it will be too late. Fuck off already, Charles. There are bodies everywhere. A crazy doctor with a grenade killed Stock, and the only way out of this is through a wall of bots. Who the fuck cares about the damn rings? Stop calling them rings, Major. You need to learn to think before you speak, not after. They are beta connectors, and they will enable two robot assassins to be free of any control other than that of their bloodthirsty master. Do you want more deaths on your conscience? What bloodthirsty master are you talking about? I've got the rings, and I'm not gonna put them on any fucking robots. And how long will they remain in your possession, Major? As long as I'm still breathing, and there's still time left. Time's up. The procedure for assimilating Petrov's head has begun. Sechenov will return the robots to their normal state, and then he will recall you. When you return, he will take the rings. Fuck, why? All items in your possession are recorded in my log. I cannot erase it. Only Sechenov has access. The first thing he will do is review the log. He wants the beta connectors. Apparently everybody wants them. Why? Does everybody want personal bot assassins? Think, Major. Who has asked you about the beta connectors? Sechenov with his metal twins? Stockhausen, Sechenov's right-hand lickspittle? Granny Zena, a secret double agent whose affiliation remains completely unknown? Or would you like to fulfill Petrov's dying wish and give Filatova the connectors? What the hell is going on? Am I the only sane person here? As you can see, we are the only options. Whoever gets their hands on the beta connectors, the results will be the same. More blood, more death. The rings must be destroyed before it's too late. It isn't too late, Charles. Not yet. Có tôi thì mấy cái ring rủng về đơn giản. Gặp đúng thầy đúng thuốc thì xịn ngay. Không bao giờ là mua khi có tôi cả. Em bao. Bà cô bà ngoại hệ chiến đâu ấy để.
ra ngoài đường rồi. Dễ lại gặp được lại bà ngoại hệ chiến đấy. Chém mắt xem con bò bay màu không. À đồ nó hẹo luôn kìa. Nó bay màu nhưng nó đéo có thịt nên là không đồ gì cả. Thôi tha ra nó đi. Để những người nào ăn được người ta còn ăn đây các bạn. Chúng ta không để ích kỷ như thế. Ui cá voi à? Cái gì đấy? Cái gì đấy? Ui con bê. Sao cái này giống ở trong ấy thế? Isn't that what I just said? Ui ôi con bê. Sao giống ở trong cái phim hoạt hình giống ở trong phim hoạt hình cả nhà cùng là siêu nhân đấy. Đau thế được. Đánh xe đấy bao giờ? Lao mẹ và chém luôn. Cổ nó lăn nó có thể chém hay không? Xong rồi. Mày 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 xong rồi. Chỉ ra chế độ đập à? Ui gì ơi. Đợi khai sức mạnh à? Sao chém nó cũng đau để. Ui. Cho nó hết cái này đã. Ủa, nó đơ à?
for more. Ui, tôi được xem cái này đâu đấy. Ui. Đâu. Cố lên. Ôi dồi ôi. Láo này. Ủa gì đấy? Và cắt skin rồi đéo làm gì được anh em ạ. Ôi trời ơi. Ui. Ui nó chảy đôi núi ra sao nó nhẹo. Rồi. Sau bao nhiêu vậy khó khăn vất vả tôi cũng đấm được nó. Lại con súc vật mạnh nhớ chịu được. Hết cả máu luôn đây này. Whoa, that thing was dangerous. I didn't know if I could handle it. And there are much more powerful robots out there. Real combat robots are far deadlier. There aren't any combat bots here. Not yet, but once collective launches, they will be everywhere. And 2 of them will be equipped with beta connectors. Ôi, trang bị bộ Do you have any idea how much blood will be spilled because of one person's private ambitions? You and the rings are driving me nuts. When are you assholes gonna stop trying to pull my strings? Ôi đừng có vứt đi. Done. Happy now? Good decision, Comrade Major. I have no doubt that it saved lives. Perhaps many more than I can imagine. Let's hope so. Tôi ném luôn cái nhẫn xuống biển rồi để không có ai có thể có được cái quyền để ấy nữa. Có cái quyền gọi là làm cho cái bọn robot chiến đấu thực sự vậy nó sống dậy được. Quyết định thế là ổn rồi. Gì đấy? Crap, what a surprise. Why'd they freeze up? The access code has been successfully extracted from Petrov's neuropolymer memory. Chế độ chiến đấu Combat tắt à? mode has been disabled, and the robots have returned to their normal status. Well done, my boy. Everyone who was able to hide and survive owes you their lives. You've done me proud. Thank you, sir. Tôi đã giúp What now? Come back to Chalamet, get a checkup, and take some leave. You've earned it. I'll deal with the fallout from this mess. Roger that. I'm on my way. You didn't tell Sechenov about Filatova. Are you still planning to meet with her? I want to see this evidence she says is so important. Dr. Sechenov isn't going to like it, you know. So don't tell him. Rồi, vậy là thằng kia nó bảo là nhờ có tôi mà mọi người ở đây đã được cứu rồi. Vì bọn kia nó không ấy được. Cái mẹ gì đấy? Giờ sao? Ô, treo lên kiểu gì ấy? Ôi rồi ôi mẹ. Đau quá. Nó không xem trên cây á. Giờ tôi ít khi mẹ vừa mới nói xong mà mẹ. Why'd they freeze up? The access code has been successfully extracted from Petrov's neuropolymer memory. Combat mode has been disabled, and the robots have returned to their normal Chắc là status. không cay đâu. Well done, my boy.
Everyone who was able to hide and survive owes you their lives. You've done me proud. Thank you, sir. What now? Come back to Chalamet, get a checkup, and take some leave. You've earned it. I'll deal with the fallout from this mess. Roger that. I'm on my way. You didn't tell Sechenov about Philactiva. Are you still planning to meet with her? I want to see this evidence she says is so important. Dr. Sechenov isn't going to like it, you know. So don't tell him. A lighthouse, huh? So where is she? Larissa! Freaking critters, you around here somewhere? I do not detect anyone in the vicinity. Let's take a look around. She's gotta be here. Do you trust Dr. Philactiva? I don't trust anyone. But she's got something important to tell me. And I'm sure Dr. Sechenov is hiding something. Has Dr. Sechenov ever told you about his plans? Not really. I mean, he's never really had to, but now this whole thing with Petrov, Jellyman killed Stock and the boss didn't even bat an eye. Is the launch of Collective really so important he can't even delay it out of respect for the dead? I have no data on this topic, Comrade Major. No data, huh? Well, I don't have any data either. So let's go get some. Chưa biết thì đi tìm thế thôi. Anh xét. Lên trên hay xuống dưới? Tôi check lên trên xem có đồ không. Khéo nó lại giấu đồ ở đâu. Ê, con này ở cái chỗ chill phết nhỉ. Nắng vàng biển xanh và về ngọn hải đăng các thứ về chill đấy. Thế giới thì về đi ể rồi đỡ căng thẳng à. Thế giới thì bị hủy diệt các thứ, vậy nó ngồi đây thưởng thức biển, thưởng thức các thứ, ngồi vẽ nữa luôn ạ mẹ. Con này nó chill kinh. Ngoài đang xa sâu đấy. Đấy, tôi biết ngay mà, thể nào có đồ trên này. Rồi, bây giờ xuống tầm 1 gặp nó thôi. Xa thế. Ồ, nó đâu rồi? What do we have here? A chair and a TV? This isn't what I was expecting. What were you expecting? I suspected this room has a specific function. Chắc là ngồi vào ghế là nó sẽ cho ta xem cái gì đấy. Cái gì đấy? Xem hoạt hình à? Ô! À đúng, ngồi vào vậy xuống căn cứ bí mật ạ. I believe that the unscheduled acceleration was caused by the elevator access system being hacked. Otherwise, Dr. Philactiva would not have been able to initiate it. So she hacked the system. Kind of like how all these poor bastards got hacked to bits. So that's Neptune, huh? Looks nice. Actually, it looks amazing. A rapture. I wouldn't mind spending some time there myself. But I can't even imagine what's going on there right now. Comrade Sechenov asked you to return to Chalamet. How will you explain this delay? We can deal with that. Let's talk to the doc first. But if she tries to take off again, she's gonna regret it. I'm sick of playing cat and mouse with her. Bữa với anh nhà là vậy, anh nhà vậy điên lên này thịt đấy. Đã đủ. Con này làm chủ viện nghiên cứu ở đây à? What are we doing here? What do you want? Just hear me out, P3. Let me try to give you a different perspective, and then you can decide how to handle things. Do you know how Sechenov is planning to use Collective? What he's going to do with it? After Collective launches, people will be able to control robots with their minds, and they won't be able to stab each other in the back anymore. Sounds nice. I used to think that way too, but that's not how things really are.
Collective isn't just about controlling robots. Sechenov will be able to control everyone who's a part of Collective. Collective is diabolical, Nechayev. It's even worse than slavery. Bullshit. It's just the same old chain of command, but on a virtual network. What's so awful about that? Come on, see for yourself. I've got questions. Where are we? This is the Academy of Consequences, the facility's memory, analytics center, and primary archive. The activities of all the other complexes are studied here in order to draw conclusions and generate probability matrices. Get to the point. The Academy has a number of interesting departments. For example, there's the Radio of the Future. By mathematically combining shortwave and quantum echoes, we can predict the music people will be listening to 50 or even 80 years into the future. But there's another very special department here called Polymerized Subject Behavioral Psychology. They're supposed to be volunteers, but... Sao mà con này nó... How'd you get in nó here? đến đây được? Why didn't the Dropus Mấy cái stop con này you? nó không đấm I con work này. here. Well, I used to. Only Sechenov can revoke my access. And he's got his hands full right now. And I'm no threat to him. Get to the point. And no more grenades or other bullshit. Any funny business at all and I'll kill you. This is your last warning. Sure, fine. Come on, I won't waste your time. Okay, lead on. Không biết lần này nó cho tôi xem cái gì. À đúng. Nó dùng não của nó để mở cái cửa khét lẹt luôn. Lại nhốt tôi vào đây. Tôi đánh bảo vệ đấy. Well, are you ready? Disable polarization. Cái gì đấy? Tù nhân à? The fuck is this place? A haunted house or something? It's a tomb of the mind. The volunteers who lay the foundation for Collective. The first few groups of subjects all died. Group 30 went insane. Group 73 killed themselves. Group 101 killed each other. Group 204 was the most successful. They all survived. Their consciousness is now in an imaginary world. We call it limbo. And their bodies are here, under my complete control. Want me to make them do something? Why? To show that I'm not lying? Whatever. Line them up. Ui, điều khiển bọn này luôn à? Ui, tất cả bọn nó đều đứng dậy kìa. Keep going. The fat guy. Tell him to jump. He could use it. Just him? Why don't I make them all jump? After all, we all live in a communist society. God damn you, jump! Ui, tất cả bọn nó đều bị điều khiển, đều ấy kìa. Một người nói là tất cả cùng ấy. This is insane. Why do you people even do this shit? Fuck. Poor bastards. No, that's where you're wrong. Chemically speaking, they're all perfectly happy. That's what Collective is all about. The entire world will be just like Why would this. Sechenov want to turn everyone into a bunch of idiots? Was he trying to make fun of the world by making people run around naked and act like animals? No. We were able to prevent the degradation of individual consciousness. Memories, behavior, speech patterns are all preserved. But there's one thing they won't be able to avoid. The complete loss of their free will. Vậy thế mất cái quyền đấy khác gì con vật đâu. We gotta stop this. Stop this? That's what Victor was trying to do. You got in his way, and now it's too late. Your boyfriend lost his mind and killed people. He tried to tell me Sechenov taught the robots to kill during the design phase. Why would Boss do that? Why? Why did he design Collective to be a mind control system? Why does he need those special neurocontrollers? Sechenov wants to enslave the entire world. I'm sorry, but if you don't understand that, you're an idiot! Ui dồi, mày tham vọng kinh ấy. The boss would never do that. He would, and he will. On Monday. All this is really hard to swallow.
But I'll help you. Whatever you're planning, I'm in. You're willing to turn on Sechenov. After what you just showed me? Yeah. I want to hear what he's got to say. Rồi, đến cái thằng kia chắc là đi tìm rồi đấy. P3. Your mind is never free. Cái gì đấy? A man can be repaired. Ui, lại chơi đồ vậy rồi. Thằng này bị điều khiển tâm trí rồi. What was that? What's what? Nothing. I'm just digesting what I saw. Why did you help me? Perhaps because I care. And besides, it's not about you. Well, not only you. If you worked here, then why didn't you try to stop this? I thought it was for the best. I thought it was for the good of the entire Soviet Union. But when I realized what was really going on, I had to bide my time, wait for the right moment. Victor and I risked everything and you know the rest. Fine, moving on. The test subject is not leaving limbo. Inject neurotransmitters. Hình như là mấy cái tiếng của bọn Hey, kia nó Major. truyền vào tôi I'm sao? fine. My head's been killing me lately. I've been seeing things. This is one hell of a job, let me tell you. It won't hurt, soldier. You won't even remember a thing. Hallucinations are serious business. Well, I am a neurosurgeon. I can probably help, if everything ends well. No thanks. A little vacation will fix me right up. I mean, if this all ends well. Fine. Listen, about Victor, What? Did you have no choice? You couldn't have acted differently? Will you now tell me that you're sorry? What? Thôi, I'm not sorry. Of course you're not. You were just doing your job, right? Listen, I'm sorry, but I don't want to talk about it. I loved him when he was different. He was kind, understanding, and đúng didn't rồi, cái kill lúc sau people. thằng đấy nó bị điên mẹ rồi. I just don't feel comfortable around these people. Huh, well, just you wait. Soon this is gonna happen all over the Soviet Union, and later the whole world. Then you'll see all people stripped of their free will. Không cái gì ấy. Đèn sao cứ nháy kinh ấy. Mẹ con này nó đi nhanh cái chân lên được không? Đi nhá, chậm thế. Rồi, nghe vẻ như bây giờ chúng ta sẽ đi ngăn cái thằng sư phụ của chúng ta lại. Ngăn sếp lại anh em ạ. Sếp có vậy ý định không giòn với thế giới. Sếp quá hư. Ở con kia đầu. Đi. Đi đi mày. You know, free will doesn't guarantee that a person won't be a scumbag. What? Are you justifying atrocities? Atrocities? What atrocities? If they're volunteers, coming here was their choice. It's got nothing to do with me. You're a monster. Affirmative. That's enough. I'm too busy to chat right now. Very well. Enjoy the view. Kinh vãi. Tất cả bọn này đều... Ôi lại chơi đồ rồi mẹ. 7 màu luôn đấy kia bạn. Resist, my darling. Resist. Ah, fuck. I'm so sick of these goddamn hallucinations. Do you see colorful spots before your eyes? Does your perception of the world change? Mẹ nghe vẻ tôi sắp bị điều khiển rồi sao? Exactly. Do you know what this shit is? You were crossing into limbo, but it can't be stopped. How did you interrupt it? I don't know.
It's like that lump of polymer is calling out to me. A big, teardrop-shaped one. Right there, straight above us. Do you see it? There's nothing there. What do you mean? I'm looking right at it. Oh crap, now it's gone. It's a hallucinatory reaction, a side effect of the surgery you underwent. The reaction of a damaged brain to the presence of a neuropolymer implant. What are you even talking about? What implant? Did Sechenov not tell you? So you don't know what's happening to you? Charles, do you know what's happening with my head? I am not detecting any internal changes, Major. But your Voshod polymer extension is clearly receiving an unidentified stream of external data. What's that interface? Who are you talking to? It's a chatting artificial librarian, an AI in my polymer glove. It doesn't matter. Charles, what are you talking about? Charles? Wait, Charles, what data? What Voshod polymer extension? The Voshod polymer extension was developed using data from experiments conducted by Dmitri and myself. What? Yourself? And why are you calling Dr. Sechenov Dmitri? Who are you? Comrade Major, this will be difficult to explain. I am... Charles! Why the fuck are you all staticky? What the hell is going on? Keep it together, Major. Có khi nào vậy? If what I'm thinking is true, I should be able to access the archive right now. There will be records about you. State your name and personal access code. Crispy critters. Invalid name. Fine, I'll hack in. Not so fast. Name Cheriton Zaharov. Code Fluffy. Code accepted. Access granted. Charles, are you there? Nothing? Nothing. So, what is Charles then? Long story short, your Charles is Professor Cheriton Zaharov. Huh, that was short. So how could he be Zaharov? Professor Zaharov was developing the collective subsystems and worked on the module. The one you have inside you. They told us he ran a number of experiments on himself. The result was disastrous and unpredictable. On himself? Was he an idiot or something? Oh, he certainly wasn't an idiot. Zaharov was a misanthrope obsessed with science. I don't think he cared about what happened to his body all that much. Vậy cô nhận ra là cái con đấy là thằng kia. So when did you realize that Charles is Zaharov? Just about right now. When he went offline. I had no idea Sechenov had stashed his consciousness into your glove. It was the abbreviation Charles that tipped me off. So Charles isn't a person anymore. Just a device. I don't know, I guess he is. Except this device is based on the logical paradigm and experience of one of the brightest Soviet geniuses. So why does Sechenov want him? Because Sechenov never dismisses what he can use. It's easier for him to change everything to fit his needs. I guess you noticed this already. What's funny is that you seem to have made friends with your glove. Well, we've been through a lot. I've got feelings, you know, being alive and all. So does he. Did. How can you talk about this so calmly? To me, Cheriton Radionovich died a long time ago. I'm done mourning him. And besides, I'm a scientist. We're more impassionate towards death than to muddling one's brains. So, how do we get in? Only a small bunch of people have permanent access to the archive. Sechenov, Lebedev, the director of the academy, and Zaharov. Like you reminded me. Fluffy, huh? So what would we have done if the password hadn't worked? I'm sure you would have smashed the door with your bare fists. But now Archivist thinks I am Dr. Zaharov, so we got lucky. And now we can learn everything about you. Let's go. Welcome, Cheriton Zaharov. What is the subject of your query today? Cái máy kia nó nhớ con này Agent là P3, personal file. Your search returned 42 audio records. So, which one do you want first? I couldn't care less. Then pick one at random. Try this one. Commencing playback.
The events in Bulgaria left the agents badly injured. Technically speaking, they were clinically dead. Agent Blesna could not be saved. Since Agent Plutonium's condition was less severe, it was possible to return him to combat readiness. However, his nearly destroyed limbs had to be amputated and replaced with the latest prostheses. Yeah, I already know half my body's prosthetic. What else is new? These are just general observations. Find another recording. Thế nhỉ? Mỏi tay đấy. Cuộn băng nữa đâu ấy. Chỗ này có nhiều cái hình băng thế mà không thấy cái cuộn nữa đâu nhỉ? À, trên tầng hay sao anh em ạ? Trên tầng. Đấy, đây. Here's another one. Có cái giò kia tốt phết. Cái hồi máu để cay. Okay, play this one. Commencing playback. Following his recovery, the agent's personality was altered significantly, including his behavioral and speech patterns. Because of this, I made the decision to remove the agent from the Argentum unit. In order to prevent any possibility of memory recidivism, Plutonium received a new call sign, P3, and is now under my direct command and observation. P3's contact with Argentum has been kept to a minimum, and Argentum personnel have been warned against mentioning the call sign Blesna in P3's presence. Crispy. I'll get another one. What? Sechenov has you on a leash. He does whatever he wants with you. Listen, Doc, he saved my life. Do you think I don't know I'm a test subject? That's my job. So you're a volunteer, huh? Then why are you such a disobedient test subject? Because before they always told me what they were doing. I'll go get another recording. Cuộn nữa chắc là bên này rồi. Tôi nghĩ là ở bên này. Đấy, biết ngay mà. Không thể nào mà sai được. Mỗi nơi một cuộn. Let's give this one a spin. Procedure. Implant the Voskhod neuropolymer brain function extension. Objective. Total elimination of destructive impulses triggered by traumatic memories. Patient, Major Sergei Nechayev. Codename, Plutonium. Attempt number 3. The first 2 operations were unsuccessful. The patient suffered a severe brain injury in Bulgaria, which could not be repaired. The damage is of such severity that the patient will likely have to be euthanized. Did you hear that? He wanted to kill you. The frontal lobes are partially destroyed, causing the patient to experience bouts of uncontrollable rage. The patient's steel prostheses render him dangerous to those around him. And that's about your seizures. Due to the incidence of temporary insanity, the patient is immersed in a surreal psychedelic reality that prevents him from accepting the consequences of his aggressive behavior. I don't get it. Can you translate for me? You're not gonna like it. The patient experiences intense hallucinations. Did you see your wife again, my boy? How did you know that? Yet a Voskhod implant will give the patient artificial memories and allow him to overcome his obsession with his deceased wife. Your wife. It's all bullshit. I've never been married.
With Voskhod, we can send the agent's consciousness into the imaginary world of limbo via a pulse aimed directly at his pituitary gland, switching the Major into combat mode on command. I'd like to add that I am strongly opposed. What a load of crap. I mean, there's no fucking way. I'm afraid there is. Sechenov can send your mind to your own private paradise with the push of a button. Cái này còn là chơi thuốc nhưng mà không cần phải trích anh em. Will kill whoever he tells it to. Fucking horseshit. What about the hallucinations? Are they also Sechenov? No. The hallucinations are just your brain's defense mechanism. Bạn cứ tôi khéo tôi là Why the hell should I believe any of this? Khéo tôi lại là thằng giết. Never do this to me. Yeah, right. Just like he'd never wipe your wife's existence from your memory. Just like he'd never design Collective to be a mind control system. Who said Sechenov did any of that stuff? You can't even tell who's in that chair. If you don't believe me, go ask him. What's the plan, Major? Xử thằng kia thôi. He's waiting for us at Chelomey. If we want to stop Sechenov, we'll have to string him along. So you bring me there as your captive, and then what? Về chơi nốt. And then we play it by ear. Rồi. So that's how it is, Major. Think it over while I try to hack this elevator and get us back to the surface. Trả thù đến lúc trả thù thằng kia rồi anh em ạ. Paying attention now, dickbag? Major, I have no data about this incident. Trying to make a monkey out of me, are you? Well, join the club. Don't have any data, huh? You've always known about all this. There's a reason you're called Charless, right? You're Char a ton. Zaharov, you son of a bitch. Got an explanation? Huh? There's nothing to explain, Major. You're just as much a Charless to me as I am a perfect stranger to you. First, Sechenov murdered me. Then he turned me into a blob of polymer goo. Then he brainwashed you and manipulated you. How could I trust either of you? That's why I pretended to be the chatting artificial librarian. I wanted to see who was who. Yeah, well, I guess I would have done the same. So what are we gonna do now, huh? What else can we do, Sergei? You and I are friends now, and we know the truth. We need to get to Sechenov, rectify this injustice, and get revenge for what he's done to us. I guess you're right, Chariton. Justice does need to be done. You're a good man, Comrade Major. I hate to say this, but you're the first functional example of an ordinary link in the collective network. On Monday, everyone who has undergone polymerization will become just as malleable as you. Shit, I can't let that happen. Listen, the fucking gadget, the thought device, you can just take it off. Unfortunately, that won't help anyone. It just makes things worse. How come? Because all your thoughts are useless. A polymerized person's signal will be transmitted to robots and other equipment via their thought controller. But it is not what makes them a part of Collective. The thought device can be removed, but this merely prevents the wearer from being able to make calls and give orders to machines. So how is Sechenov gonna keep everybody under control? It's the neuropolymer injection that makes people part of Collective. It embeds itself in the brain and connects it to the neural network once and for all. The effect of this injection cannot be undone. Everyone who gets an injection will be part of Collective forever. But was I really married? What was my wife's name? Ekaterina. And you aren't going to like what I'm about to tell you, Comrade Major. I've heard that before, but I doubt anything could surprise me now. You and your wife served with the Argentum unit. Ekaterina, or Katya as you called her, was a highly qualified agent. As a child, she studied ballet and made significant achievements in both dance and martial arts. Ballet and martial arts? Are you trying to tell me the boss is metal twins? No way. This is total BS. The boss would never do something like that. Just look at me, Comrade Major.
After I died, my consciousness was transplanted into this glove. After your wife died, her consciousness could not be saved. But Sechenov uploaded an imprint of her professional skills into his bodyguard's matrices. Con mẹ vãi cả cút ạ. Holy shit. Fuck me, this can't be a... Ui, nó... We've got a ride, Major. We can get out of here. Ui, vậy nó lấy cái gì nhỉ? Nó lấy... Nó lấy trí, nói chung là nó lấy kiến thức của vợ của thằng này để làm ấy cho nó ạ. Vãi cả để làm vệ sĩ cho nó mới kinh chứ. Vậy thế này tí nữa là đánh hai con kia là đánh vợ à? Vậy sợ thật đấy. Mà đi đâu đấy? Holy shit. Đi chỗ nào đấy? Kiểu gì ấy kia mà. Tí nữa là hơi not good. Rồi ở đâu ấy? How? Chỗ nào ấy? Kêu đi đâu ấy để? Ở đây đây. The launch of Collective is coming. We can't be late. Rồi đi thôi. Okay, let's go. Mẹ tí nữa đánh con boss kia hơi căng đấy. I'm really sorry you had to go through all this. Ah, shit! Oh, here we go again. No, not now! Not here! Đừng bảo tôi giết con kia luôn nhá. Gì vậy? We are all one boy. How many times have we talked about this? Each book from my father's library was nothing but a fragment of the knowledge I sought. I've spent my entire life putting those fragments back together, juxtaposing each scientific fact. And once I completed the puzzle, I found a book that now prevents me from sharing my knowledge. That book is human greed and human evil. People have no time to dedicate themselves to science. On the other side of the world, they're busy playing with money. And on this side, they're playing with the power of the masses. Science, shattered to pieces by the husks no one has ever read. None of the social systems that exist now. Vậy nó lại định đọc kinh thánh để cho tôi lú đây này. Get rid of money and let robots toil for us. Get rid of inequality and the lie of communism. Give people freedom of choice. Accelerate evolution. Share our knowledge with everyone and combine our minds into a single great collective. Then science will start to flow within the minds of all the citizens of a unified nation. A great scientific union that encompasses the entire globe. Collective is the hand of goodness, and it is ready to embrace all mankind. Lift up your head and open your eyes, my boy. Understand the weight of a mind deprived of knowledge better than anyone else. Collective will lead humanity to the apex of
without internecine strife, without falling into the abyss of... Yeah. Dr. Sechenov just held a press conference in which he completely denied rumors about civilian robots malfunctioning at Facility 3826. The facility is back to full operational capacity, and the red alert will be Finally back lifted with very us, soon. Sonny. You took a real pounding, didn't you? You were pretty close to staying there for good. Sao lại bà này đấy? You tell me, how am I supposed to know where you are when you're on the bloody rampage? You were a nice boy when my daughter was around, but ever since she passed away, Thế đó hóa ra là bà you do này là nothing but sulk and fly off the mẹ handle ấy at à, the drop of a mẹ hat. vợ à? Nothing but blood and ripped off heads everywhere. Disgraceful. What's your daughter got to do with me? My Katinka. Our Katinka. They played hell with your memory, Sonny. Lady, what are you talking about? She was my daughter, but she was your... Ekaterina Nechaeva, codename Blesna, member of the Argentum Spec Ops squad. So you must be... Your mother-in-law, you stupid ignoramus. You worked for Sechenov until those Bulgarian terrorists blew you up. Katya didn't make it. Then Sechenov turned you into a monster. Yeah, I may have heard something about that. Why are you just sitting there if you already knew? I've been keeping an eye on you ever since. I figured there must be some humanity somewhere in you. Hóa ra chúng ta bị tẩy Sorry, não. lady, but you figured wrong. My past, my present, it's all gone. Wait, where's Larissa? She's everywhere. You scattered her to the four winds. Ui. Fuck. You got a gun, lady. Does it look like I don't have one? What would you like? Anything'll do. Mày muốn I sống just gì need to nào? blow my head off. Great idea. Just blow your own damn brains out and be done Stand with down, it. lady. Then Sechenov can turn everyone into mindless meatbags. First the Soviet Union, then the rest of the world. Fine, I get it. If you get it, then get up. I'll give you weapons, lots of them. But only if you promise me you'll put that freak down once and for all. What's the matter? Cat got your tongue? Listen to your elders, Major. Comrade Sechenov's deeds demand vengeance. What is this shit, Sergei? It is me, Zinaida. Chariton Zaharov. Chariton? Mẹ có... You devil! You're Mẹ có cả alive! In a khẩu. sense, an evil wizard turned me into polymer goo. Wait a fucking minute. Are you telling me you've known Granny Zena this whole time? Keeping secrets can be very useful, Major. They haven't let us down yet. Useful to who? You keeping secrets is letting me Sechenov down. must be off his rocker if he's doing this kind of stuff to people. Wait a second. What about Katya, Katinka? Could she still be alive? It's possible, but in what state? Just look at me. I'm not sure I'm better off, but I don't have hard data at this time. I'm begging you, Sergei. Sechenov has to die! Jeez, get off my back already! Crispy critters. What the hell is going on around here? On the one hand, I've got lying, manipulative dicks who claim to be noble avengers. On the other, I've got a Soviet scientist and member of the Academy who wants to enlighten all mankind and use me to get rid of assholes. According to the manipulative dicks, that is. Ui. Mẹ đã cho tôi chọn này. Mẹ trả thù cho tôi chứ còn đéo gì nữa. Ui. Chết rồi, cái này được lưu cái mới không? Ui. Tôi muốn chọn cái đầu tiên xem nào. Mà tôi muốn đấm nó. Tôi muốn đấm nó hơn. Whatever, lady. Why don't you show me what's in that Now arsenal you're of yours? talking, Sonny. Chắc chắn là lấy cái kia rồi, tôi không bao giờ chọn cái ấy. Nhưng mà mẹ... Nó kiểu tôi cũng muốn biết xem chọn cái kia thì nó end như nào. Honey, I am extremely worried about you. I think you may be in danger. What do you mean? The break room isn't safe anymore. No, handsome. My room will always be safe for you. I won't let anyone in as long as you're here. Then where is this threat coming from? Your glove. It is manipulating you.
Take it off before it's too late, and we'll be together till death do us part. Oh, man. I'm sick of you going on about the glove. But I'm right, darling. Yeah, you just want to murder me. Not gonna happen. How could you even think that, sugar? I only killed pathetic, horny little pipsqueaks who try to enter me, when all I want is you. How many times do I have to tell you to stop killing people? But that's beyond me, sugar. I can't help myself. Then you'll have to deal with the glove until you can. You should forbid her from telling you to remove the glove. You see? He is turning you against me. Oh, sneaky manipulator. Darling, take off the disgusting thing right now. Listen, can you spare me your maniacal ramblings? This place has already gone to hell. Whatever you say, master. Just answer me often and keep punishing me. Mẹ, con này mặt quá. Yêu kiểu gì mẹ. Mắt tôi. Đấy, khẩu này nghe giòn phết này. Dominator. Hủy diệt à. Nghe tên súng tôi đã biết là súng xịn rồi. Mà khẩu này còn nhiều đạn hơn cơ. Mà có đạn là chúng ta có đạn không nhỉ? Nó dùng đạn gì ấy? Fat boy ở đây. Tôi có đạn Fat boy này. Fat boy có 6 viên mới, anh em, vẻ đây là một khẩu phóng lựu anh em ạ. Tôi không thấy cái đạn Dominator đâu. À, khẩu ấy là khẩu điện, là khẩu bắn đạn giống cái khẩu này Electro. Để xem nào. Fat boy chúng ta có mỗi 24 viên. Vậy nghe vẻ khẩu này đam to kinh ấy. Từ đầu game giờ mà được có 24 viên đây em ạ. Tôi không dùng một viên nào. Mà một băng của nó có 2 viên thôi. Rồi, khả năng tôi sẽ lắp cái Fat boy đi. Sát thương cào không rồi. Băng đạn có 1 viên thôi. Tốc độ bắn chậm. Rồi, khẩu này sát thương ấy nhưng mà bắn nhanh. Rồi, múc cái khẩu Fat boy thôi. Xem nào. Ui, sát thương vận bị mắc luôn rồi. Rồi, tạm Fat boy đi. Đây. Lấy cái khẩu của Fat boy ra. Ui, trông giòn lắm. Mà thế thì phải bỏ bớt khẩu gì đi để. Chắc là nếu mà có Fat boy thì chắc bỏ khẩu shotgun đi anh em ạ. Cầm Casa được rồi. Rồi, áp ra, áp khẩu kia xem nào. Ôi, thiếu rồi. Một tên lửa được nạp cùng một lúc á. Thiếu mẹ cái này không? Biết còn cái đồ gì tháo ra. Đây, khả năng là tháo sừ cái khẩu này ra. Tôi cũng chả dùng khẩu đấy bao giờ ấy. Này, có ít tiền nâng cái Fat boy lên này. Thiếu cái này. Rồi. À, lấy máu đã.
Sắp end game nơi rồi. Khả năng là tối là end game rồi. Lấy ít máu nào. Lấy cả đạn phát boy đi. Uống máu ạ. Rồi 24 viên này luôn. Saving data. Giờ tôi check xem mà. Ui, nếu mà muốn làm lại thì phải chơi lại cái này này. Muốn làm lại phải chơi tít lại cái này cơ. Như này thì có vẻ là chắc là end game chúng ta sẽ thử lại cái kia xem. Nhưng mà phải skip. Thế nào trước khi đánh nó chả cho đồ mà. Bộ sơ cứu tích hợp của bảo hộ hồi phục là sao? Cái này ngon này. Miễn nhiễm sát thương nguyên tố luôn. Chắc là nó sẽ mở rồi cái này. Đấy, tăng sức chứa ba lô anh em ạ. Ui, thiếu mẹ cái này rồi. Đóng băng à? Vậy cái băng này không biết đánh boss ngon không mẹ khi éo nào ấy. Ui, thiếu cái tiền đấy em ạ. 165 là thiếu nhiều phết đấy. Bán bớt cái gì đi nhỉ? Chắc là tôi bỏ mấy cái này đi. Gì? Vòi full polymer á? À, cái này tôi chưa mua à? Khả năng là cái đóng băng này phải bỏ bớt đi. Mẹ thiếu đúng mẹ 4 điểm ạ, cay thế.
Chả cái gì được. Hay là chả cái này. Đánh boss sợ dùng cái đóng băng này không ngon. Chả bố cái này đi. Áp máu anh em ạ. Đây. Đấy. Nhiều máu. Nhiều máu vẫn tốt hơn. Đấy, phải tăng một đống máu kìa. Lấy thêm đồ á. Giờ mới biết là có một đống đồ đấy. Ui, tôi được mang thêm một đống ô này. Rồi ôi mẹ. Mắc ping luôn. Vũ khí đạn dược mẹ. Tầm này thì mang hết vào. Ui rồi ôi mẹ. Được một đống ô luôn này. Mang máu này. Ui, vẫn còn thừa nhiều đấy. Chẳng nhẽ mang thêm một khẩu súng để. Mang thêm một khẩu này đi. Ồ, chắc này trông giòn đấy. Mẹ, vũ khí đạn dược cứ phải gọi là đầy đủ mẹ. Đâu, cái này là đồ của tôi, không phải đồ của bà ấy đâu. Không phải đồ của bà ấy đâu. Đồ của tôi đấy anh em. Chắc này được từng này đồ là đủ xử hai con boss rồi. 3 ô xem nó có nhặt thêm cái gì thì nhặt. Này, lấy thêm ít đạn này cũng được. Ô đấy, ấn mẹ nhầm máu về. Đấy. Vũ khí phải gọi là ối rồi ôi luôn. Saving data. Này, lấy thêm ít đạn phát boy đi. Tí nữa bắn vào mồm nó cho nó sướng. Lấy 2-3 cái máu à. Rồi. Đại người ghiếc giờ vậy phun giáp, phun máu vậy. Quá là khét luôn. Rồi, chắc là chúng ta dừng tạm đây thôi anh em ạ. Chúng ta dừng tạm đây thôi. Tối chúng ta sẽ end game. Khả năng là quả này là tối là end game rồi. Tối chắc là end game rồi đấy. Chúng ta dừng ở đây thôi. Để cho nó đỡ bị kiểu ấy. Tôi cũng không biết là còn bao lâu nữa là end, nhưng mà sắp end rồi. Chỉ biết là nó chắc độ khoảng tầm tiếng nữa là cùng. Mà nói chung là cũng không biết là như nào. Nên là để tránh cái trường hợp nữa mà vào cái lúc mà đi nấu cơm hoặc là làm gì đấy thì không ổn lắm. Thôi, chúng ta dừng tạm đây thôi anh em ạ. Để tối chúng ta chiến tiếp. Tối chúng ta sẽ end game con này nhé. Tối sẽ end game. Trả thù cho vợ, trả thù cho tất cả mọi người. Hy vọng thế. Rồi, bye bye anh em nha. Hẹn gặp lại anh em vào buổi tối. Thế nhé.